Cái hệ được cho là tệ nhất và cũng là cái hệ khiến cho nữ chính đầu tiên trong Pokemon anime phải khiếp sợ, hệ bọ. Một hệ mà chỉ cần nhắc đến tên thôi là nhiều người sẽ phải đổi sắc mặt. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Rampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video tổng quan về hệ bọ để xem thử trong suốt 30 năm qua hệ này đã có được những gì. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh khỏi thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Tính cho đến thời điểm Pokemon Legends CA ra mắt đã có 94 Pokemon hệ bọ, chiếm 9,17% tổng số Pokemon. Đây là hệ phổ biến thứ 6, chỉ sau hệ siêu linh, xếp trước hệ lửa và độc. Thế hệ 5 giới thiệu nhiều Pokemon hệ bọ nhất với 18 loài, trong khi thế hệ 6 giới thiệu ít Pokemon hệ bọ nhất, chỉ có mỗi nhà Vivillon. Hệ bọ đã kết hợp với tất cả 15 hệ, trừ hệ rồng và hệ thường. Đây cũng là hệ duy nhất vẫn chưa kết hợp với hệ rồng. Hệ bọ có cho mình hai song hệ độc đáo là bọ ma của Shedinja và bọ bóng tối của Lucas. Skoruby là Pokemon hệ bọ duy nhất bị thay đổi hệ sau khi tiến hóa, cụ thể là khi ở dạng Drapion mang song hệ độc bóng tối. Hệ 3 là một trong hai hệ thường được ghép với hệ bọ nhất, hệ còn lại là hệ độc. Mặc dù có những con bọ không cần hệ bay hay đặc tính lơ lửng thì chúng vẫn bay như thường. Với cơ chế có thay đổi hình dạng, hệ bọ có 6 Pokemon có thể Mega là Pinsir, Scizor, Heracross, Beedrill, Scolipede và Golisopod. Cơ chế Gigantamax mang đến 3 Pokemon hệ bọ có thể hóa khổng lồ gồm Butterfree, Orbeetle và Centicorch. Kể từ khi khái niệm Pokemon dạng vùng miền được giới thiệu, hầu hết các hệ đều có Pokemon đại diện. Riêng với hệ bọ tới giờ, vẫn chưa có lấy một Pokemon dạng vùng miền nào, chứ chưa nói đến dạng tiến hóa đồng quy. Những Pokemon của hệ bọ thì tất nhiên tạo hình phải gắn liền với tên gọi, đủ mọi mô típ từ bướm, ong, bọ ngựa, dế, nhện, bọ cạp, rết, thậm chí cả muỗi và sáng. Vẫn có một số Pokemon hệ bọ nhìn không giống bọ lắm, trong khi đó một số trong giống bọ lại chẳng mang hệ bọ. Trung bình các Pokemon hệ bọ có HP, tấn công đặc biệt, phòng thủ đặc biệt, tốc độ và tổng chỉ số cơ bản thấp nhất trong các hệ. Các chiêu thức hệ bọ có thể gây sát thương siêu hiệu quả lên 3 hệ là cỏ, siêu linh và bóng tối, nhưng lại bị kháng bởi tận 7 hệ là sát đấu, bay, độc, ma, thép, lửa và tiên. Độc thôi muốn đứt hơi rồi, ngang ngửa với hệ cỏ luôn chứ vừa gì. Đánh đã không hiệu quả bao nhiêu mà bị kháng quá trời quá đất. Dĩ nhiên đây sẽ là cái hệ tấn công dở nhất hiện nay. Cái vớt vát duy nhất mà hệ này có là hệ bọ không bị kháng bởi các hệ còn lại. Chỉ ở thế hệ 1, hệ bọ khắc chế được hệ độc, trong khi hệ độc cũng khắc chế hệ bọ. Do đó đây là trường hợp duy nhất mà hai hệ khác nhau cùng gây sát thương siêu hiệu quả lẫn nhau. Ở mặt phòng thủ, hệ bọ kháng được các chiêu hệ sát đấu, đất và cỏ. Ngoài ra, kể từ thế hệ 1, hệ bọ và hệ sát đấu là hai hệ riêng biệt duy nhất kháng lẫn nhau. Hệ này nhận sát thương gấp đôi từ các hệ bay, đá và lửa, còn các hệ khác cứ thoải mái chơi đùa với hệ bọ. Dù vậy thì việc kháng được hệ sát đấu và đất cũng đã là một lợi thế, vì đây là hai hệ nguy hiểm và phổ biến nhất trong thế giới Pokemon. Bất kỳ hệ nào bắt cặp với hệ thép đều sẽ trở nên cực kỳ khó đối phó. Hệ bọ cũng không ngoại lệ. Khi này chúng chỉ có duy nhất một điểm yếu, chính là nhận 4 lần sát thương từ hệ lửa, đó lại là kháng tận 8 hệ và miễn nhiễm với hệ độc. Silvally, Pokemon huyền thoại nhân tạo do tổ chức Ether tạo ra nhằm chống lại các Ultra Beasts, sở hữu khả năng chuyển sang hệ bọ khi đeo đĩa nhớ bọ. Nhưng nếu không tính hình dạng này của Silvally thì thật đáng buồn khi đã 30 năm trời, hệ bọ vẫn chưa có lấy cho mình một Pokemon huyền thoại nào cả. Tương tự, nếu không tính việc Arceus mang phiến thạch bọ ngọc để chuyển sang hệ bọ cũng chỉ có mỗi mình Genesect là Pokemon huyền ảo. Loài Pokemon này vốn đã tuyệt chủng từ rất lâu, nhưng đã được team Plasma hồi sinh lại từ hóa thạch cổ đại nhằm mục đích tạo ra sinh vật mạnh mẽ nhất. Nghe cái mùi quen quen đâu đây? Nhóm Ultra Beast có hai Pokemon mang hệ bọ gồm Buzzwole mang số hiệu UB02, nở nang,
Loài này có sở thích tạo dáng bất chấp thời điểm. Theo suy đoán thì đây là cách mà chúng dùng để giao tiếp. Ultra Beast tiếp theo là Pheromosa, cũng mang số hiệu GB02 nhưng định danh là Diễm Lệ. Nhà sở hữu vóc dáng người mẫu cùng với cặp chân dài tới nách, vận tốc Pheromosa có thể đạt được vượt quá 200 km/h chỉ trong chớp mắt. Tốc độ này cao hơn bất kỳ loài nào từng được phát hiện cho đến nay. Slitherwing, đại diện duy nhất của nhóm Paradox quá khứ mang hệ bọ. Nó chia sẻ nhiều đặc điểm tương đồng với Volcarona. Một số giả thuyết còn cho rằng có thể nó đã được hồi sinh từ các hóa thạch thời tiền sử. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa phát hiện được bất kỳ hóa thạch nào của Volcarona. Emboar. Dù Pokemon có đông đảo cỡ nào, hệ bọ vẫn chỉ mới có 34 chiêu thức, chiếm 3,64% tổng số chiêu thức hiện nay. Số lượng chiêu thức bằng với hệ ma và tiên, trở thành hệ hiếm thứ tư, xếp sau hệ băng và trước hệ độc. Mang tiếng là khắc chế hệ siêu linh, hệ mạnh nhất thế hệ 1, nhưng chỉ có đúng 4 chiêu hệ bọ vào thời điểm đó, mà sức mạnh của chúng lại toàn từ dưới đếm lên. Nực cười hơn nữa là những Pokemon hệ bọ có thể tận dụng tốt những chiêu thức này lại không hề học được chúng. Có lý dữ chưa? Ở các thế hệ sau này đã dần có những chiêu hệ bọ tốt hơn xuất hiện. Đầu tiên, mảng đặc biệt bọ huyên náo, chiêu thức dùng âm thanh để tấn công, kèm thêm 10% cơ hội làm giảm một bậc thủ đặc biệt của đối phương với sức mạnh cơ bản 90. Ở mức sát thương tương tự, vi phấn hoa, tùy vào mục tiêu mà chiêu này có hiệu ứng khác nhau. Nếu là đồng minh thì sẽ hồi phục 50% sinh lực, còn nếu là đối thủ thì gây sát thương. Tính tới hiện tại, siêu sừng là chiêu thức vật lý hệ bọ mạnh nhất với quy lực 120, đổi lại độ chính xác chỉ 85%. Chiêu thức ưu tiên mạnh nhất hệ bọ là đánh phủ đầu, và đây cũng là chiêu ưu tiên mạnh nhất trong các chiêu ưu tiên. Sức mạnh 90, cách hoạt động tương tự như vỗ bóp, cho nên nếu muốn sử dụng nữa thì cần phải thu về rồi đảo lại ra sân. Hệ bọ có chiêu thức hút máu đã có mặt từ thế hệ 1, sức mạnh chỉ 20, sức phục hồi sinh lực bằng một nửa lực sát thương đã gây ra. Cho đến thế hệ 7, chiêu này đã được boost sức mạnh lên tận 80. Cùng với sức mạnh này, bọ vồ sẽ giảm chỉ số tấn công vật lý của mục tiêu xuống một bậc sau khi Pokemon thi triển đã gây sát thương lên chúng. Sẽ là một thiếu sót nếu không nói về đánh bài chuồng, một chiêu thức cực kỳ phổ biến đối với nhiều loài Pokemon, chứ không riêng gì hệ bọ mới học được. Vừa gây sát thương, vừa lập tức đỡ Pokemon đồng đội ra sân trong cùng một lượt. Chiêu này không bị gò bó bởi hệ như bơi lộn vòng, hay sẽ gặp khó khăn khi đối đầu với những Pokemon hệ đất như điện sao hoán. Mà có cho đánh không đau đi chăng nữa, chiêu này vẫn hữu dụng để phá chiến thuật dễ băng hào khí hoặc đối đầu với những Pokemon mang đặc tính cứng cỏi. Sang mảng hiệu ứng, chúng ta có phấn chọc giận, hút mọi đội tấn công về phía mình, bảo đảm cho đồng minh thoải mái setup hoặc tấn công. Đây cũng là một trong những chiêu thức làm nên tên tuổi của Among Us, trong khi nó mang hệ cỏ. Vũ điệu bươm bướm, chiêu setup hệ bọ cực kỳ lợi hại, chỉ cần múa một lần thôi là sẽ tăng ngay một bậc tấn công đặc biệt, ủ đặc biệt và tốc độ của Pokemon thi triển. Nếu chúng ta lỡ để cho Volcarona thành công dùng chiêu thức này dù chỉ một lần là khả năng cao ván đấu sẽ sớm kết thúc. Lưới dính, chiêu thức phóng mạng nhện lên sân đối phương khiến những Pokemon ra trận sẽ bị giảm một bậc tốc độ, tạo lợi thế cho Pokemon chủ lực càng quét nhanh nhất có thể. Nhưng với những Pokemon chân không chạm đất hoặc mang bút đế dày sẽ miễn nhiễm với hiệu ứng này. Thế hệ 9 giới thiệu cho chúng ta hai chiêu hệ bọ mới gồm Bảy Tơ, chiêu thức ưu tiên độc quyền của Spidops. Hiệu ứng của chiêu thức này là bảo vệ Spidops khỏi mọi thương tổn và hiệu ứng phụ từ các chiêu vật lý hoặc đặc biệt. Chưa kể còn giảm một bậc tốc độ của đứa nào dám chạm vào nó. Ổ nhào thì ngược lại, chủ động gây sát thương và cũng giảm một bậc tốc độ của mục tiêu bị đánh trúng. Ở vùng Alola, khi đeo Buckingham Z, các chiêu hệ bọ sẽ được nâng cấp thành Zimu, chăn tơ trảm tàn khốc. Còn nếu Pokemon Dynamax ở Gala dùng chiêu hệ bọ, chúng đều sẽ trở thành sâu bướm cực đại, hiệu ứng làm giảm một bậc tấn công đặc biệt của đối phương. Duy nhất chỉ có mỗi Gigantamax Butterfree lại có thể thi triển mê hồ Giga, có tác dụng gây tê, nhiễm độc hoặc ru ngủ đối phương khi đánh trúng. Bất kỳ Pokemon nào Terra hệ bọ ở Podia khi dùng Terra bộc phá, chiêu này cũng đều chuyển sang hệ bọ. Những đặc tính gắn liền với hệ bọ có linh tính bọ, Pokemon có ít hơn hoặc bằng 1/3 lượng HP đang có thì các chiêu hệ bọ được tăng thêm 50% sức mạnh, vảy phấn, sức bảo vệ Pokemon, tránh khỏi các hiệu ứng phụ từ các chiêu thức tấn công, và mắc kép tăng độ chính xác cho các chiêu thức lên 1.3 lần. Hầu hết những Pokemon tiến hóa sớm nhất game đa phần đều là các Pokemon hệ bọ với 11 loài, rải từ level 7 đến level 12. Vốn dĩ ngoài tự nhiên, côn trùng đã là những sinh vật đầy màu sắc
Trong thế giới Pokemon, tất nhiên cũng không thể thiếu yếu tố này. Dù cũng là mô típ bươm bướm, nhưng loại Vivillon khác với Butterfree và Beautifly ở điểm nó sở hữu tận 20 dạng hoa văn khác nhau trên đôi cánh với đủ loại màu sắc, nhưng không hề dễ dàng gì để sở hữu hết chúng được, vì những hoa văn này phụ thuộc vào vị trí địa lý ngoài đời thật của người chơi. Sẵn nói về bươm bướm, chúng ta cũng cần nhắc lại việc không phải chuyện dễ để sở hữu một con Beautifly theo cách tự nhiên là bắt một con Wumbo rồi farm điểm kinh nghiệm. Việc Wumbo tiến hóa thành Suicune hay Cascoon hoàn toàn là ngẫu nhiên. Đoạn mã quyết định nó tiến hóa thành cái kén nào đã được cài sẵn và không thể thay đổi. Do đó nếu lỡ Wumbo tiến hóa thành Cascoon thì tốt nhất bạn nên bắt luôn Suicune cho khỏe. Nói đến tiến hóa độc lạ nữa thì không thể nào không nhắc tới Set Ninja. Set Ninja đặc biệt ở chỗ vốn dĩ nó là cái vỏ còn sót lại sau khi Nincada tiến hóa thành Ninja. Đúng theo concept ve sầu thoát xác của họ nhà này, cách sở hữu nó cũng đơn giản, chỉ cần chịu một slot trong team cũng như trong túi còn một quả Pokemon thường. Nếu không đủ cả hai điều kiện này thì dù Nincada có tiến hóa, chúng ta cũng không có được Set Ninja. Trừ thế hệ 3, nó sẽ tự copy qua bóng chứa Nincada. Hai loài Carapace và Shelmet vốn là thiên địch của nhau trong tự nhiên. Carapace đóng vai trò là kẻ đi săn, còn Shelmet là kẻ bị săn. Khi đem cả hai đi trao đổi với nhau, Carapace sẽ cướp lấy vỏ của Shelmet để tiến hóa thành Escavalier. Do mất đi vỏ nên Shelmet tiến hóa thành Excelgor nhanh nhẹn. Khá thú vị ở chỗ, Shelmet khi còn có vỏ chỉ mang đơn hệ bọ, trong khi đó Escavalier cướp vỏ lại thành song hệ bọ thép. Và đây cũng là hai loài Pokemon tiến hóa trao đổi mà yêu cầu phải đúng đối tượng mới chịu tiến hóa. Đặc biệt, mới nhất ở thế hệ chính, chúng ta còn phải đi bộ với Rowler bằng tính năng Let's Go. Khi đạt đủ 1000 bước và lên cấp, nó sẽ tiến hóa thành Rapska. Chắc có lẽ vì là một hệ quá yếu nên các chuyên gia của hệ này cũng không quá nhiều. Chủ hội quán hệ bọ đầu tiên là ở Johto, Buxy. Chủ hội quán Azeli, cậu là cuốn từ điển sống về Pokemon hệ bọ. Mãi sang tận Unova, chúng ta mới có thêm chàng họa sĩ hệ bọ hàng đầu, Buff. Chủ hội quán Castelia, khi bị bí ý tưởng nghệ thuật, anh ấy sẽ trở về thành phố Nectrin, nơi Buff bắt đầu sự nghiệp. Vùng Kalos, hội quán Santa Lune, Viola, nữ nhiếp ảnh gia không bao giờ để lọt bất kỳ một nụ cười nào khỏi ống kính của mình. Cathy, chủ hội quán Cottondo tại Paldea, một nàng bọ đường. Cô ấy tin rằng đồ ngọt lẫn Pokemon hệ bọ đều sở hữu sức mạnh to lớn, dù kích thước của chúng rất nhỏ. Thiên vương duy nhất dám sử dụng hệ bọ là Adron ở vùng Sinnoh, mang tiếng là dùng hệ bọ nhưng chủ lực của cậu ta lại là Drapion, một Pokemon song hệ độc bóng tối. Và đó là thông tin về Pokemon hệ bọ mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị về cái hệ bị ghẻ lạnh này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!